Lược sử giáo xứ Đại Đồng, giáo xứ Đền Thánh Thánh Tâm Chúa Giêsu Đại Đồng, giáo phận Bùi Chu, nằm trên địa bàn thuộc 3 xã, Giao Lạc, Hồng Thuận và Giao Thanh, huyện Giao Thủy tỉnh Nam Định. Thống kê năm 2010 với khoảng 6.385 giáo hữu. Đền Thánh Đại Đồng gồm 4 giáo họ và một cộng đoàn chuẩn xứ, giáo họ nhà xứ, giáo họ giáo phòng, giáo họ Mẹ Thiên Chúa, giáo họ Thánh Francisco và cộng đoàn Minh Đường. Nguồn gốc, vào đầu thế kỷ 17, Đại Đồng khi ấy còn là một miền đất bồi hoang vu với nhiều bãi lau sậy miền ven biển và hạ lưu của sông Hồng. Khoảng đầu thế kỷ 19, cư dân từ các xứ Phú Nhai, Quận Cống, Sa Châu, Lục Thủy, Tương Nam, Bách Tính, xứ Mèn, thuộc giáo phận Thái Bình, tới đây khai hoang lập ấp. Được các bậc bề trên khích lệ, các tín hữu Công giáo nơi đây quy tụ lại lập thành một họ đạo, lấy tên là giáo họ Đại Đồng. Bổn mạng giáo họ là Đức Mẹ Mân Côi. Một số mốc lịch sử đáng ghi nhớ. Năm 1840, giáo họ Đại Đồng được thành lập đời Đức cha Garcia Sejong Khang và thuộc về xứ Mèn, nay là giáo xứ Đông Thành. Giáo phận Thái Bình, và một phần thuộc về giáo xứ Quận Cống. Năm 1891, Đức cha Wenceslas Oata Thuận, 1884-1897, ban sắc nâng giáo họ Đại Đồng lên thành giáo xứ Đại Đồng. Năm 1916, giáo xứ Đại Đồng có 3.039 giáo hữu, gồm 25 giáo họ nằm trên địa dư thuộc 19 xã phía nam huyện Giao Thủy, họ nhà xứ, Định Hải, Thuận Thành, Thiện Giáo, Nam Chu, Bắc Chu, Hà Cát, Giáo Phòng, Lạc Nội, Thanh Nhang, Lục Thủy, Trà Lũ, Nam Thành, Minh Đường, Phú Thọ, Phú Giáo, Lạc Nam, Vạn Chài, Hữu Ái, Lạc Thiện, Thủy Nhai, Phú Ninh, Đồng Tâm, Trừng Nguyên, Phú Hương. Năm 1951, sau khi một số họ tách thành xứ Mẹ Đại Đồng còn lại 4.070 nhân danh thuộc 11 giáo họ nhà xứ, Ấp Lũ, Thủy Nhai, Minh Đường, Phú Giáo, Hà Cát, Trung Đồng, Giáo Phòng, Lạc Nam, Phú Lục, Lạc Thịnh. Năm 1999, với số giáo dân là 9.684, sau khi họ Hà Cát tách ra giáo xứ Đại Đồng còn lại 10 giáo họ nhà xứ, Trà Lũ, Minh Đường, Thủy Nhai, Giáo Phòng, Lạc Thịnh, Lạc Xuân, Lạc Nam, Phú Lục. Chứng nhân, năm 2010, Đức cha Du Xe Hoàng Văn Tiệm đã quyết định tôn phong nhà thờ giáo xứ Đại Đồng lên hàng đền thánh trong giáo phận với tước hiệu đền thánh Trái Tim Chúa Giêsu Đại Đồng. Thông qua cuộc bỏ phiếu tín nhiệm ngày 6 tháng 1 năm 2010 của Linh mục đoàn giáo phận, lễ ban sắc phong vào ngày 24 tháng 1 năm 2010 do chính Đức cha chủ sự. Các cha đã coi sóc giáo xứ. 1. Cha Augustino Trạch, 1891-1896 cha xứ Tiên Khởi. 2. Cha Giảng, 1896-1900. 3. Cha Đa Minh Khuôn, 1900-1920 xây dựng lại nhà thờ dài 7 gian hoàn thành năm 1922. 4. Cha Do An Lưu Văn Thuật, 1920-1932. 5. Cha Đa Minh Kính, 1932-1937. 6. Cha Đa Minh Đề, 1937-1938, cha giáo. 7. Cha Đa Minh Vũ Văn Trạc, 1938-1940. 8. Cha Do An Bautista Ngô Xuân Hảo, 1940-1950 xây dựng lại nhà thờ dài 9 gian kiểu Âu hoàn thành năm 1944. 9. Cha Du Xe Trần Đình Vận, 1950-1954, Quản hạt Đại Đồng. 10. Cha Đa Minh Hà Kỳ Uyên, 1950-1952, nguyên cha chính giáo phận về nghỉ hưu và giúp việc mục vụ. 11. Cha Thúy, 1954-1955. 12. Cha Đa Minh Vũ Ngọc Thụ, 1955-1956. 13. Cha Đa Minh Ngô Mạnh Hào, 1956-1963. 14. Cha Đa Minh Trần Đình Nguyện, 1963-1978. 15. Cha Phêrô Vũ Ngô Quý, 1978-2006, Quản hạt Đại Đồng xây dựng thánh đường hiện nay hoàn thành năm 1995. 16. Cha Đa Minh Phạm Văn Hồng, 1998-1999, Phó xứ, hiện là Quản hạt Đại Đồng. 17. Cha Du Xe Nguyễn Đức Dung, 2006-2007. 18. Cha Đa Minh Trần Ngọc Dương, 2006-2007, Phó xứ. 19. Cha Du Xe Phạm Văn Hy, từ năm 2007. 20. Cha Phêrô Bùi Trọng Khẩn, 2007-2008, Phó xứ. 21. Cha Vinh Sơn Nguyễn Văn Trung, 2009, Phó xứ. 22. Cha Du Xe Trần Văn Hành, Phó xứ.
23. Cha Du Xe Trần Văn Toàn, Phó Sứ, 24. Cha Vinh Sơn Nguyễn Hữu Tạng, Phó Sứ, tài liệu tham khảo, lịch sử địa phận Trung và kỷ yếu giáo phận Bùi Chu, 1533-1999. Thánh lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.